Các bạn thân mến, đây là câu chuyện của anh Lâm Dương, bộ đội chiến trường Campuchia năm 78, 79. Anh kể những câu chuyện mà người nghe chỉ biết khóc vì thương. Đây là câu chuyện làm con tim tôi đau nhói, nước mắt cứ lăn dài mãi. Mời các bạn cùng nghe nhé. Các bạn ạ, kể bạn nghe chuyện mình về quê Tết năm 79, 80 ở Gò Công. Chuyện là khi điều trị bệnh sốt rét, gần Tết, trung đoàn cho lính miền Nam về ăn Tết. Cả trung đoàn có 2 người, mình tiểu đoàn 7 và bạn kia tiểu đoàn 9. Chúng mình tiện đi theo xe của trung đoàn, sẵn dịp về nước lấy hàng Tết. Khi về đến nhà An Giang mình xuống, còn bạn kia quê Vũng Liêm Hậu Giang, lúc đó trong túi không có tiền, mình phải bán bịch xà bông bột, đơn vị cho đi phép 20 ngày, khi về đến nhà bà già mình ôm mình khóc vì mình sốt rét nặng quá. Các bạn biết không, hôm sau lại là bà mẹ của đứa cháu kêu mình bằng chú, cùng nhập ngũ, nhưng cháu ấy đã hy sinh cuối tháng 2 đầu năm 79. Cháu cùng đơn vị với mình, lúc ấy vợ cháu đang mang bầu gần ngày sinh em bé, ngày nào cũng vậy, hai chú cháu đi chung với nhau, mà giờ chỉ có mỗi một mình về, vợ của cháu ý hỏi, chồng cháu có được về phép không chú? Mình không dám nói hy sinh mà chỉ nói, khi qua đất Cam chuyển công tác nên không gặp, chứ mình biết ngã xuống trước mặt mình, và đưa lên võng của tiểu đoàn đưa đi. Lúc đó ở ta đang kéo di đánh giải vây cho sư bộ 339, hướng Campuchia. Anh em tôi ở pháo 37 ly F339 nhưng không gặp nhau, tôi ở quê được 12 ngày phải qua đơn vị, sau đó có báo tử mới dám nói sự thật. Lúc chưa có giấy báo, ông già giận hờn với gia đình mình, hiện gia đình cách nhà mình hơn 100 mét. Các bạn ạ, đó là toàn bộ câu chuyện của anh Lâm Dương bộ đội chiến trường Cam năm xưa kể dưới phần bình luận, mình xin phép anh ý đọc cho các bạn cùng nghe. Xin chúc anh Dương Lâm thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc, cho em gửi lời chúc tới gia đình, vợ con anh chiến sĩ đã hy sinh kia nhé, một lời cầu nguyện cho anh ấy, ở thế giới bên kia được tốt đẹp, xin hứa với các anh, là người con của Việt Nam, em sẽ phấn đấu hết mình để xây dựng quê hương giàu đẹp hơn. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã ghé thăm nghe cùng mình nhé, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở các câu chuyện lần sau nha.